Chào mừng cô chú, anh chị và các bạn đã đến với kênh của mình. Hôm nay mình sẽ làm một cái clip để nói về đề tài máy lọc nước. Sau một quá trình sử dụng máy lọc nước thì mỗi gia đình chúng ta đều cần phải có sự kiểm tra chất lượng đầu nước, đầu ra cũng như đầu vào. Đầu vào thì chúng ta không nói rồi, ví dụ đầu vào thì có những nguồn nước như là nước giếng, nước sạch và vân vân. Thì có hai loại nước chủ yếu là nước giếng và nước sạch. Ví dụ nhà các bạn lắp máy lọc nước sử dụng nguồn nước đầu vào là nước giếng khoan thì sử dụng một thời gian khoảng tầm 6 tháng, bắt buộc các bạn phải thay 3 lỗi: số 1, số 2, số 3 như trên hình. Để làm chi? Để cho cái quá trình lọc của chúng ta nó được diễn ra một cách an toàn nhất. Những cái than hoạt tính của lỗi số 3 cũng như là các cái màng lọc của lỗi số 1 và lỗi số 2 nó sẽ bịt kín bởi những bụi bẩn, đòi hỏi chúng ta phải tiến hành thay 3 lỗi lọc đó để cho nguồn nước đầu vào được lọc một cách an toàn nhất. Thì hôm nay mình sẽ tiến hành thay 3 lỗi 1, 2, 3, kèm theo đó là thay luôn một cái lỗi số 4 RO, hay còn gọi là lỗi RO các bạn. Lỗi này thì nó đóng vai trò như là một cái bộ não của cái máy lọc nước. Khi mà các bạn sử dụng tầm 2 năm thì các bạn bắt buộc phải thay cái lỗi RO. Nếu không thay, nguồn nước đầu ra khi sử dụng nó sẽ không được đảm bảo an toàn. Để biết được điều này thì các bạn sẽ tiến hành đo cái lượng nước đầu ra. Ví dụ nhà bạn sử dụng một cái máy lọc nước nóng lạnh và một bên là nước RO thì mình giải thích thêm ha. Nước lạnh ở đây á là đã qua màng lọc RO, và từ màng lọc RO nó sẽ chạy qua các cái lỗi khử khuẩn, diệt kim loại và bù các cái kim loại cần thiết cho cơ thể, hay còn gọi là bù khoáng á các bạn. Thì khi mà nó qua các cái lỗi lọc bù khoáng thì lượng nước chúng ta ra nó có khoáng chất ở trong đây, nên khi mà các bạn đo cái lượng nước từ cái đầu lạnh ra và từ cái đầu nóng ra thì nó sẽ không chính xác. Vì chỉ số an toàn của nước mà khi sử dụng á, từ 0 tới đến 50 ppm, đó là chỉ số an toàn 0 đến 50. Từ 50 đến 100 là đã vượt quá chỉ số an toàn và chỉ dùng cho nước sinh hoạt, và từ 100 đổ lên thì nước đó không sử dụng được nữa, không sử dụng cho sinh hoạt luôn. Và ở đây có một cái van khóa nước RO. Thì nước RO là nước như thế nào thì các bạn cũng biết rồi đó. Lỗi RO là nước RO chính là nước đã qua lỗi lọc RO và không qua bất kỳ các lỗi khoáng chất bù khoáng nào hết, được gọi là nước RO, là nước đã sau màng lọc của lỗi RO ra trực tiếp ở vòi, hay còn gọi là nước tinh khiết đó các bạn. Khi mà chúng ta mua một chai nước Aqua và một cái chai nước La Vi thì các bạn sẽ thấy nước La Vi là nước bù khoáng, nước Aqua là nước tinh khiết. Rồi lúc này chúng ta sẽ mình sẽ đo cho các bạn xem thử là cái lượng nước RO, nước tinh khiết nó có còn tinh khiết nữa hay không sau quá trình là mình sử dụng tầm 2 năm rưỡi nha các bạn. Mình bắt đầu xả ra. Và mình sẽ đo cho các bạn xem thử nhé. Đây là cây bút test nước của mình, Xiaomi. Mình mua ở công ty của mình cấp cho. Mình sẽ để ở đây. Đây các bạn. Các bạn đọc theo cái chữ của nó luôn ha, theo đúng chiều của chữ của nó. Hiện tại thì cái lượng nước đầu ra của máy này là 94 ppm các bạn. Thì cái lượng nước này từ 0 cho tới 50 là uống được, an toàn cho sức khỏe. Nhưng vượt 50 tới 100 thì nó đã là nước sinh hoạt rồi, không thể uống được. Và bây giờ mình sẽ tiến hành ngay công đoạn thay lỗi RO, thay lỗi số 1, số 2, số 3. Vì nước chúng ta đầu ra đã không được đảm bảo rồi nha các bạn. Bây giờ mình sẽ tiến hành để thay được cái lỗi 1, 2, 3 này. Thì các bạn đầu tiên các bạn sẽ
ngắt nguồn nước, khóa nguồn nước, rút ổ điện ra lại, khóa van. Sau đó mình sẽ khóa van bình áp lại để cho nước trong bình áp sẽ không có mà dội ngược lên phía trên nha các bạn. Tiếp theo mình sẽ tiến hành thay ba lỗi RO. Đây nha các bạn. Khi mà mua cái máy về thì nhà sản xuất đã cho chúng ta được một cái cây vặn này các bạn, để dùng vặn ba lỗi này. Vặn ga nha các bạn. Mình sẽ chuẩn bị một cái thau để đựng nước. Các bạn cũng nên dùng bàn chải để xúc rửa bên trong luôn nha các bạn. Đây là lỗi số 1. Sau một khoảng thời gian sử dụng thì các cái lưới lọc li ti khoảng 50mm nó sẽ bị bịt kín bởi các cái chất dơ bẩn, nên nó sẽ không lọc được những cái lớp cặn tiếp theo. Vì thế đòi hỏi chúng ta phải tiến hành thay ngay nha các bạn. Đây là lỗi số 2 nè, lỗi số 3. Lỗi số 3 vì sao nó đen như vậy? Vì cái than hoạt tính từ lỗi số 2 nó bám qua đó các bạn. Khi thay chúng ta lưu ý là phải xả nước cho cái than hoạt tính trong cái lỗi số 2 này các bạn. Nó sẽ ra hết cái chất đen của than hoạt tính rồi chúng ta mới bỏ lỗi số 3 vô nha các bạn. Hóa đơn thay 3 lỗi lọc 1, 2, 3 của mình mua trên Điện Máy Xanh nha các bạn. Trị giá là 310.000. Các bạn mua ở những nơi uy tín chất lượng nha, thì cái chất lượng nó sẽ được đảm bảo. Nếu các bạn mua trên thị trường trôi nổi á, thì cái lỗi than hoạt tính lỗi số 2 á, nó sẽ rất là nguy hiểm nha các bạn. Ở trên đây nó sẽ có một cái dòng khắc nổi nè, cái chữ Kangaroo đây các bạn. Máy mình không bắt nét được ha, nhưng có cái dòng chữ Kangaroo. Rồi bắt đầu mình sẽ tiến hành bóc tem. Đây nha các bạn. Sẽ bỏ vô. Đây là lỗi số 2, than hoạt tính carbon ranu. Lỗi này có than hoạt tính nó làm diệt khuẩn, diệt kim loại nặng của nước, khử mùi các bạn. Có cái hạt than hoạt tính nằm trong đây nè, lắc nó kêu nè. Ví dụ mà các bạn mua ở thị trường trôi nổi á, có thể là trong đây người ta sẽ cho cát vô đây, nó thay cho than hoạt tính ha. Các bạn lưu ý nha, mua không có tốn bao nhiêu tiền á, nhưng mà sức khỏe là quan trọng nhất.
6 tháng thay một lần nha các bạn, với điều kiện nước là nước dơ. Còn nước sạch á, mình xài nước của thủy cục, nước sạch motor của nhà nước á, thì các bạn có thể là 8 tháng cũng được nha. Đây mình sẽ tiến hành bỏ vào. Để mà cái lượng nước đầu nguồn của mình á, thí dụ nước đầu nguồn của mình yếu á, mình dặn cứng từ đầu á, thì nó sẽ không có thoát hơi được, dẫn tới là nước nó chỉ lên lưng chừng có nửa bình là nó ngừng, nó không vô nước được nữa. Vì thế các bạn xả lỏng ra cho không khí ở trong cái bình đó nó đi ra ngoài, sau đó nước nó sẽ chạy ngập cái bình, nó tràn ra, rồi các bạn hãy dặn cứng lại nha. Bây giờ mình sẽ đi mở nước. Nếu các bạn để ý mình dặn cứng lại nè, đó, nước vô rất là chậm hay nó mình xả ra nè, nước vô rất là nhanh. Chúng ta đợi nước tràn, chúng ta sẽ đóng cái này lại, đóng van số 1 lại. Đó. Lúc này để mà nước nó qua được lỗ số 2 thì các bạn sẽ tiến hành cắm điện vào để cho nước nó lọc vô cái lỗ than hoạt tính RO. Đó, cái than hoạt tính nha các bạn, lỗ RO là lỗ trên. Bây giờ mình sẽ tiến hành là xả nước đen của cái than hoạt tính số 2 ra nha các bạn. Đây là nước lúc nãy mình xả cái lỗ than hoạt tính ra đó các bạn, nó có màu đen vậy ha. Sau khi xả nước đã trong rồi thì chúng ta sẽ gắn cái lỗ số 3 vô nha các bạn. Chúng ta cũng sẽ đợi xả khí từ cái lỗ lọc số 3 ra ngoài cho nước tràn, sau đó chúng ta mới dặn cứng lại nha các bạn. Nước đã tràn.
Thế là mình đã thay được 3 lỗi RO đúng theo quy trình luôn nha các bạn. Bây giờ đây mình sẽ rút điện ra, mình thay tiếp một cái lỗi RO số 4, hay còn gọi là lỗi, đó là cái lỗi rất là quan trọng các bạn. Nó được ví như cái bộ máy của một chiếc xe luôn á, là cơ quan đầu não để diệt khuẩn á. RO chính là lỗi này nha các bạn, lỗi số 4 đây. Đây là cái lỗi lọc RO, lỗi số 4 có hình dạng như thế này nha các bạn. Rồi mình sẽ tiến hành thay cái lỗi này vào. Đây là cái lỗi RO mình mua ở hãng Kangaroo, phải chính hãng nha các bạn. Nếu hàng chính hãng các bạn sẽ có những cái dòng chữ ở bên sau bao bì, có các tiếng của các nước mà hãng Kangaroo đã xuất qua. Nếu mà cái bao bì không có những cái chữ này là hàng nhái hết nha các bạn. Một điểm để nhận dạng nữa nè, trên thân máy nó có dập nổi, những cái dòng chữ dập nổi Kangaroo nè các bạn. Đây ha, nó không phải là dán keo nha các bạn, mà nó dập nổi nè, Kangaroo. Ở đây có một cái mã vạch nè. Nếu là hàng thật các bạn quét vào nó sẽ hiện ra cái thông tin của sản phẩm, nơi xuất xứ nha các bạn. Made in Korea, đây là hàng mình mua ở hãng Kangaroo luôn. Bây giờ mình sẽ tiến hành để tháo được lỗi số 4 thì các bạn phải gậy những cái lỗi này ra trước ha. Đây chính là lỗi RO mà chúng ta cần thay này các bạn. Trong đây cũng có nước luôn nha. Tem bảo hành nó bị bóc. Nó hết quá các bạn. Thế là mình đã giật ra được cái lỗi RO rồi các bạn. Bên trong nó khá là vàng nha, nhưng không sao vì nó lọc với bụi bẩn, vi khuẩn đâu không phải vàng ở đây nha các bạn, có nhớt luôn nè. Bây giờ mình sẽ tiến hành vệ sinh bên đây luôn nha các bạn. Mình sẽ tháo nó ra mình đi vệ sinh. Các bạn khi tháo ra phải lưu ý là một cái đầu nước thải và một cái đầu
nước lọc RO, nước thải là ống này nha các bạn nè, không có chưa để cái van thải nè, còn nước RO là nước ở đây nè. Tháo ra các bạn phải lắp vị trí đúng nha. Ví dụ nè, nước thải nè, RO nè, mấy các bạn lấy điện thoại là các bạn chụp lại, không lắp nhầm vô cái là uống mệt luôn các bạn. Uống nước thải không, còn nước RO thì thải bỏ. Đây ha, thải nè, RO, ok. Sau khi kỳ cọ bằng nước rửa chén không gây kích ứng thì cái lỗi mình đã sạch rồi các bạn nha. Ám vàng là không thể kỳ ra nha các bạn, nhưng mà bã nhờn nó đã được xử lý. Bây giờ mình sẽ gắn lại nha các bạn. Lúc nãy là đầu này là đầu nước thải nha, đầu này đầu RO nè, đây RO đây, đấy RO vào, các bạn khóa lại, nhét nước thải vào và nhấn mạnh vô nha, bạn khóa lại. Đây là lõi RO đã sử dụng được 2 năm rưỡi nha các bạn, bên trong nó khá là hôi. Mình sẽ thay lõi RO mới vào. Các bạn đưa cái đít nhỏ nè, đít nhỏ nè là đưa vô trong. Nguyên lý của con này nó chạy như thế này nha các bạn, nước nó sẽ đi ra vào cái đầu này, đầu nắp này các bạn, đâu đây ha, nước này sẽ đi vào cái đầu nắp này, đúng rồi, nước nó sẽ đi vào bên trong cái lõi RO đó các bạn, sau đó thẩm thấu ngược ra, thẩm thấu ngược ra từ từ ha. Rồi một lượng nước nó sẽ thải ra bên ngoài và một lượng nước nó sẽ giữ lại để uống. Đây các bạn, mình sẽ bỏ vô nè, đưa cái đầu nhỏ vào, đầu có cái vòng tròn đen là để bên ngoài các bạn. Đấy, ok ha. Ở đây có miếng ron nè, các bạn đừng để mất miếng ron, nếu không mất là nó sẽ không kín được nha các bạn.
Và mình đã thay xong được 3 lỗi 123 và lỗi RO. Lý do là bây giờ mình sẽ đổ bỏ nước ở trong cái bình này luôn, do nước ở trong bình này là nó không đạt chuẩn nha các bạn. Đây là cái đầu vô nước RO, đây là đầu nước thải. Thải ở đây thế nào không? Là thải không phải là nước thải dơ, mà là khi mà áp lực nén vô cái bình này nó đạt hiệu suất tối đa thì để đánh nổ bình nó sẽ thải ra một phần ở đây cho cái bình nó giảm lại được cái áp suất nha các bạn. Bây giờ mình sẽ tạm thời khóa cái bình nước chứa nước sạch này, không cho nước vào, để mình sẽ cấp điện mở nước. Trước khi uống thì các bạn sẽ phải xả bỏ 10 lít nước từ bất kể từ cái dòi RO nha các bạn. Rồi dòi nóng lạnh đã vô cái bình nóng bình lạnh rồi, lúc này các bạn cũng phải thả bỏ luôn để cho nó hết cái nước dơ bên trong á. Sau đó các bạn sẽ bỏ 10 lít đến 20 lít, rồi sau đó uống nha các bạn. Rồi sau đó các bạn sẽ mở cái bình chứa ra cho nước sạch chảy vào bên trong dự trữ. Bây giờ mình sẽ tiến hành cấp điện, cấp nguồn nước nha các bạn. Sau khi thay lõi RO vào và cho máy hoạt động, bây giờ mình sẽ tiến hành lấy thử một cốc nước sau lõi RO nha các bạn, là nước đã qua màng lọc RO, để xem cái độ sạch như thế nào. Và mình sẽ tháo ngay khúc này nha các bạn. Nè, nước trong lõi RO chảy ra nè. Đây ha, vô cái đầu này. Bây giờ mình lấy cái nguồn nước sau lõi RO các bạn, mà mình quên bấm máy quay lại. Đây ha, đây là nước sau lõi RO. Đây là cái cây của mình, cây đo chất lượng nước của mình. Các bạn để đúng cái ký tự ppm nè, bạn bỏ vô. Rồi hiện tại là nước đầu ra của mình là có 16 ppm nha các bạn. Các bạn để đúng với cái chữ của nó các bạn mới đọc ra nha. Đó, ppm. Rồi các bạn để ngược lại là ga số 91 là W giờ các bạn. Các bạn lưu ý nha, phải để đúng cái chữ của nó, ppm là 17. Ok, sau khi thay lỗi 123 và lỗi RO thì nó đã nước đầu ra của lỗi RO là 17, đạt chuẩn nước uống an toàn cho sức khỏe nha các bạn. Các chất kim loại nặng, vi khuẩn đều đã bị diệt hết. Giờ đây là rất là an toàn để sử dụng.
Thì nếu các bạn thấy clip mình làm có gì thú vị và hay á, các bạn nhớ đăng ký ủng hộ mình, tạo cho mình những cái động lực tiếp theo để làm những video hay hơn, bổ ích hơn, giúp các bạn trong cuộc sống nhiều hơn. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn vào những clip tiếp theo. Xin cảm ơn và xin chào tạm biệt.